Hello, xin chào mọi người đến kênh vẽ tranh pixel của mình. Hôm nay mình sẽ vẽ hình cái bánh răng nhé. Để nãy giờ mình có bìa, giấy và bút nha. Let's go. 1, 2. Nhìn ra bay ủ. Tí nữa vẽ đi. Như là 4 hồ này. Đoán thử thế. Xuống. Vào. Chéo một ô, hai ô, ba, một, hai, tiếp tục là ba ô nữa, tiếp, 4, 1, 2, 3. 2 ô, 3 ô liền cho 2 ô để ra ngoài ô. Số 12 bên 1 2 1 2. Bao xuống
2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Mình đã vẽ xong bức tranh này rồi. Em cảm ơn mọi người theo dõi video này của mình. Còn giờ xin chào các bạn. Bye bye.